Sự thật về hình xăm sau lưng của Triệu Lệ Dĩnh nỗi niềm khiến Phùng Thiệu Phong lựa chọn ly hôn. Trong giới giải trí Hoa ngữ, Triệu Lệ Dĩnh từ lâu đã trở thành biểu tượng của sự vươn lên mạnh mẽ từ con số 0. Cô không xuất thân danh giá, không được đào tạo bài bản, nhưng bằng nghị lực và sự bền bỉ, cô đã xây dựng nên một chỗ đứng vững chắc mà không phải minh tinh nào cũng đạt được. Thế nhưng, đằng sau ánh hào quang rực rỡ ấy, lại có những góc khuất ít người biết, và một trong số đó chính là bí mật về hình xăm sau lưng của cô, thứ từng được giấu kín nhiều năm trời. Chỉ đến khi thông tin rò rỉ và lan truyền, công chúng mới vỡ òa. Hóa ra, hình xăm ấy không chỉ là một dấu ấn nghệ thuật đơn thuần, mà còn gắn liền với những ký ức, những trải nghiệm đau thương trong tình cảm. Và cũng từ đây, người ta mới bắt đầu hiểu rằng quyết định ly hôn của Phùng Thiệu Phong tưởng chừng như đột ngột lại có căn nguyên sâu xa hơn rất nhiều. Truyền thông hé lộ, hình xăm sau lưng Triệu Lệ Dĩnh là một dòng chữ uốn lượn mềm mại, kèm theo một họa tiết tượng trưng cho sự ràng buộc và tự do. Với nhiều người, đó chỉ là một nét đẹp cá nhân, một sự lựa chọn nghệ thuật. Nhưng với Triệu Lệ Dĩnh, nó còn là dấu ấn khắc ghi về một giai đoạn tình yêu nồng cháy nhưng cũng đầy tổn thương. Người ta nói rằng, khi xăm hình này, Triệu Lệ Dĩnh đang ở trong một mối quan hệ tình cảm không trọn vẹn. Hình xăm là lời nhắc nhở về một tình yêu cô từng đặt niềm tin tuyệt đối, nhưng cuối cùng lại tan vỡ trong nước mắt. Với tính cách kiên cường nhưng nhạy cảm, cô chọn giữ hình xăm như một cách níu giữ, cũng là một cách để tự nhắc mình về những bài học đắt giá. Khi đến với Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong không hề quan tâm quá khứ của cô. Trong mắt anh, cô không chỉ là ngôi sao sáng chói mà còn là một cô gái ngây thơ, mộc mạc, giàu nghị lực. Anh từng nhiều lần thổ lộ, tôi thích sự trong sáng và chân thật nơi cô ấy. Giữa thế giới đầy hào nhoáng này, Triệu Lệ Dĩnh giống như một cơn gió mới. Thế nhưng, càng ở bên nhau, Phùng Thiệu Phong càng nhận ra rằng hình xăm sau lưng của Triệu Lệ Dĩnh mang một ý nghĩa lớn hơn anh tưởng. Nó không chỉ là một vết mực trên da mà còn là một phần tâm hồn cô, phần mà anh khó có thể chạm đến. Dù hai người có hạnh phúc ra sao, có con chung đáng yêu đến thế nào, hình xăm ấy vẫn như một chiếc bóng, gợi nhắc về một tình yêu cũ chưa bao giờ khép lại trọn vẹn. Khi tin tức ly hôn của họ được công bố, công chúng bất ngờ và tiếc nuối. Nhiều người đồn đoán do lịch trình bận rộn, do áp lực từ gia đình, hay thậm chí do những scandal trong giới. Nhưng chỉ khi sự thật về hình xăm được nhắc đến, người ta mới nhận ra, có lẽ nguyên nhân còn sâu xa hơn thế. Phùng Thiệu Phong là một người đàn ông tinh tế và nhạy cảm. Anh hiểu rằng, tình yêu không thể chỉ dựa vào hiện tại, mà còn cần cả sự an yên trong tâm hồn. Thế nhưng, khi người phụ nữ mình yêu thương nhất vẫn còn mang trong tim những ám ảnh, những kỷ niệm chưa thể xóa nhòa, anh lựa chọn buông tay. Không phải vì anh hết yêu, mà bởi vì anh muốn cô được tự do, được sống thật với chính mình. Quyết định ấy đau đớn, nhưng cũng là một sự cao thượng. Và có lẽ, chỉ những ai từng trải qua mới hiểu, đôi khi, ly hôn không phải là dấu chấm hết mà là một cách để cả hai người được hạnh phúc theo cách riêng. Điều khiến nhiều người xúc động chính là thái độ của Triệu Lệ Dĩnh. Cô không né tránh, cũng không phản bác. Khi được hỏi về hình xăm, cô chỉ mỉm cười. Mỗi người đều có quá khứ của riêng mình. Quan trọng là tôi đã sống và yêu chân thành. Nụ cười ấy không hề là sự thách thức, mà là một nụ cười chấp nhận của một người phụ nữ từng trải qua đủ đau khổ để hiểu rằng quá khứ dù thế nào cũng đã là một phần của mình. Chính vì thế, cô mạnh mẽ bước tiếp, vẫn cống hiến cho nghệ thuật, vẫn là người mẹ dịu dàng bên con trai, vẫn giữ hình ảnh rạng rỡ trong mắt khán giả. Khi tin tức về hình xăm và câu chuyện phía sau lan rộng, dư luận bùng nổ. Ban đầu, không ít người trách móc, thậm chí chỉ trích, nhưng càng về sau, mọi người lại càng đồng cảm hơn với cả hai. Một bên là Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ đã trải qua bao vất vả, mang trong mình những vết sẹo tinh thần mà chẳng ai dễ dàng hiểu hết. Một bên là Phùng Thiệu Phong, người đàn ông dám yêu hết mình, nhưng cũng dũng cảm lựa chọn rút lui khi biết tình yêu không còn trọn vẹn. Câu chuyện ấy khiến khán giả không chỉ rơi nước mắt mà còn suy ngẫm về chính cuộc sống của mình, về tình yêu, về sự tha thứ và về cách trân trọng những gì đang có. Có lẽ, sự thật về hình xăm sau lưng của Triệu Lệ Dĩnh sẽ mãi là một dấu chấm hỏi lớn. Nhưng có một điều chắc chắn, nó không chỉ đơn giản là một tác phẩm nghệ thuật trên da, mà là minh chứng cho một trái tim từng yêu, từng đau và từng mạnh mẽ đứng dậy. Còn với Phùng Thiệu Phong, quyết định ly hôn không phải vì hết yêu, mà vì anh quá yêu đến mức muốn người phụ nữ mình trân trọng nhất được sống thật với cảm xúc của chính cô. Và rồi, trong dòng chảy thời gian, cả hai vẫn sẽ mãi được nhắc đến như một trong những câu chuyện tình đẹp nhưng buồn nhất của làng giải trí Hoa ngữ. Không ít khán giả từng thắc mắc, vì sao Triệu Lệ Dĩnh, một nữ minh tinh vốn gắn liền với hình tượng trong sáng, lại chọn cho mình một hình xăm ở vị trí kín đáo mà cũng đầy gợi cảm như sau lưng. Câu trả lời nằm ở chính những ngày tháng cô phải gồng mình trong giới giải trí. Để vươn lên, Triệu Lệ Dĩnh phải gánh chịu bao ánh mắt hoài nghi, bao lần mỉa mai rằng cô không có xuất thân danh giá, không được đào tạo chính quy. Và cũng chính lúc ấy,
Hình xăm trở thành một cách để cô khẳng định, tôi có thể không hoàn hảo, nhưng tôi sống là chính tôi yêu, tôi đau, tôi giữ ký ức của riêng mình, đó không phải là sự nổi loạn, mà là một lời nhắn nhủ âm thầm, chỉ dành cho những ai đủ tinh tế để nhận ra. Nhiều người vẫn nhớ rõ ngày công bố kết hôn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Cả showbiz chấn động, khán giả bàn tán, truyền thông đưa tin dồn dập. Họ từng được gọi là cặp đôi vàng của làng giải trí, hội tụ cả nhan sắc lẫn tài năng. Nhưng trong hạnh phúc ấy, dường như luôn có một khoảng lặng. Phùng Thiệu Phong từng thừa nhận rằng anh yêu sự chân thật của Lệ Dĩnh, song đôi lúc anh cũng cảm thấy cô như đang sống trong một thế giới riêng nơi mà anh khó chạm đến. Và cái thế giới ấy, có lẽ, được biểu tượng hóa bằng chính hình xăm kia. Mỗi khi anh vô tình nhìn thấy nó, trái tim anh lại dấy lên một cảm giác bất an. Không phải ghen tuông, mà là lo lắng, liệu trong tim người phụ nữ mình yêu, anh có thực sự là tất cả hay không? Khi quyết định ly hôn được đưa ra, cả hai đã im lặng, không công kích, không trách móc. Họ chọn cách chia tay văn minh, để lại sự tiếc nuối cho khán giả nhưng cũng giữ lại cho nhau một khoảng tôn trọng cuối cùng. Phùng Thiệu Phong hiểu rằng, níu kéo chỉ khiến mọi chuyện thêm căng thẳng. Còn Triệu Lệ Dĩnh, cô chọn im lặng bởi quá khứ và hình xăm kia không phải điều cô muốn giải thích. Cô tin rằng, ai từng yêu cô thật lòng thì sẽ hiểu, còn ai không hiểu thì cũng không cần phải giải thích nhiều. Thế nhưng, trong sâu thẳm, cả hai đều biết tình yêu ấy chưa bao giờ cạn kiệt, chỉ là nó không thể tồn tại theo cách mà công chúng hằng mong đợi. Sau ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dồn hết tình cảm cho con trai. Những bức ảnh hiếm hoi cô chia sẻ, dù không lộ diện trọn vẹn, vẫn đủ khiến người hâm mộ ấm lòng. Có lẽ, chính con trai là lý do khiến cô mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Người ta từng thấy cô rạng rỡ đưa con đi chơi, kiên nhẫn cầm tay con tập đi, hay dịu dàng dỗ con ngủ. Đằng sau ánh mắt ấy, không còn chỉ là nữ diễn viên nổi tiếng, mà là một người mẹ hết lòng vì con. Phùng Thiệu Phong cũng vậy, dù không còn là chồng, anh vẫn là một người cha có trách nhiệm. Nhiều lần, anh xuất hiện cùng con, chăm sóc, đưa đón con đến trường. Chính sự hiện diện của con trai đã trở thành sợi dây vô hình, kết nối hai người, dù họ không còn ở bên nhau. Ban đầu, công chúng tò mò, thậm chí soi mói về hình xăm sau lưng của Triệu Lệ Dĩnh. Nhưng càng về sau, khi hiểu ra ý nghĩa của nó, mọi người dần chuyển từ ngạc nhiên sang đồng cảm. Người ta nhận ra rằng, dù là minh tinh hàng đầu, Lệ Dĩnh vẫn là một người phụ nữ với những tổn thương, với những ký ức mà không thể xóa bỏ chỉ bằng vài năm hạnh phúc. Còn Phùng Thiệu Phong, anh không phải kẻ bạc tình, mà là người biết trân trọng, biết buông tay đúng lúc. Có khán giả đã viết trên mạng xã hội, có lẽ đây mới chính là tình yêu trưởng thành, không phải lúc nào cũng ở bên nhau, mà là dắt rời đi để cả hai được sống thật với lòng mình. Câu chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong giờ đây giống như một bản nhạc buồn, dư âm kéo dài mãi trong lòng khán giả. Hình xăm sau lưng của cô không chỉ là nguyên nhân dẫn đến ly hôn, mà còn là biểu tượng cho sự thật rằng, tình yêu không phải lúc nào cũng vẹn tròn, nhưng nó luôn để lại dấu ấn sâu đậm. Và có lẽ, trong những năm tháng tiếp theo, khi nhìn lại, cả hai sẽ không còn hối tiếc, bởi họ đã từng yêu chân thành, đã từng gắn bó, và quan trọng hơn hết, họ đã để lại cho đời một thiên thần nhỏ minh chứng cho tình yêu ấy, dù không còn trọn vẹn.